Xin chào mọi người, mình là Buri đây. Hồng Kông đã mở cửa du lịch trở lại và mình cũng đã tranh thủ làm ngay một chuyến vi vu xứ Cảng Thơm để đổi gió. Hy vọng trải nghiệm của mình sẽ mang đến những thông tin bổ ích cho những bạn đang có ý định du lịch Hồng Kông trong thời gian tới nha. Hello, welcome to Hong Kong. Vừa mới tới sân bay Hồng Kông xong, bây giờ là ra ngoài lấy sim, rồi sau đó đi mua thẻ Octopus, rồi đón bus về Mong Cốc. Mất cả buổi ở mấy tiếng, cứ tưởng đâu là sẽ về sớm sớm mà ai về gần 2 tiếng đồng hồ vẫn còn ở sân bay. Mình ghé qua 7-Eleven ở sân bay nhưng lần này họ không bán thẻ Octopus nữa, nên mình phải đi đến quầy thông tin của MTR để mua 2 chiếc thẻ dành cho mình và bạn bè. Trong đó, mỗi thẻ có 50 đô Hồng Kông là tiền đặt cọc để thuê thẻ, 150 đồng có sẵn để mình thanh toán các dịch vụ đi lại, ăn uống trong thời gian ở Hồng Kông. Và khi ra sân bay để mà về nước thì các bạn có thể quay lại đây để trả thẻ và lấy lại tiền thừa nha. Do mình đặt khách sạn ở Mong Cốc Vượng Giác nên mình chọn đi xe bus số A21 để có mức giá di chuyển rẻ nhất là 33 đồng. Lại còn được ngắm cảnh toàn thành phố nữa. Nếu các bạn đặt khách sạn ở quanh khu Cửu Long như là Tim Sa Chủy nè, Jordan hay là Du Mã Địa thì cũng đi tuyến xe bus này là tiện nhất. Ở sân bay lu bu quá nên mình quên ghé quầy của Tổng cục Du lịch Hồng Kông để lấy phiếu quà tặng rồi. Nên vừa tới khách sạn là mình phải 3 chân 4 cẳng chạy ngay đến một cái chi nhánh khác ở gần bến phà Cửu Long để nhận quà. Bạn chỉ cần mang theo passport này, kèm theo số điện thoại Việt Nam đã đăng ký trên trang web của Discover Hồng Kông là sẽ nhận được một phiếu quà tặng trị giá 100 đô la Hồng Kông, là khoảng 300.000 tiền Việt. Bên trong phiếu có một cái mã QR code nè, và sau khi scan trên điện thoại là sẽ hiện ra khoảng 200 cửa hàng, quán ăn và các địa điểm du lịch được áp dụng cái voucher 100 đô này. Đây là quà tặng nằm trong chiến dịch kích cầu du lịch của Hồng Kông kéo dài đến hết năm 2023 lận. Đã ghé tới khu Tim Sa Chủy thì mọi người đừng bỏ qua những địa điểm nổi tiếng như là đại lộ ngôi sao ở bến cảng Victoria, tháp đồng hồ cổ hơn 100 năm tuổi ở Hồng Kông. Ở đây từ sáng tới tối lúc nào cũng đông người qua lại, view chụp hình cũng rất là đẹp. Dấu bàn tay mà các bạn đang thấy đây là của ngôi sao điện ảnh Lê Minh, còn đây là hình ảnh của diễn viên Củng Lợi nè. Ngôi sao võ thuật Lý Tiểu Long cũng có một bức tượng riêng ở đại lộ. Mỗi tối cứ đúng 8 giờ là ở bến cảng sẽ có show giao hưởng ánh sáng miễn phí. Thời lượng thì chỉ có khoảng 10 phút thôi nhưng mà vẫn có rất là đông du khách đến đây để xem. Theo mình thì show này cũng không có quá đặc biệt, nhưng vì được xem miễn phí nè, lại diễn ra hàng đêm nữa nên nếu có thời gian rảnh thì mọi người có thể đến đây để thưởng thức show nha. Giờ thì các bạn hãy cùng mình ghé qua Lan Quế Phường, Lan Quai Phong của Hồng Kông nha. Chỗ này cách trạm tàu điện Central chỉ khoảng 5 phút đi bộ mà thôi. Trong quá khứ thì Lan Quế Phường từng là phố đèn đỏ sầm uất của Hương Cảng với rất là nhiều hoạt động vui chơi giải trí về đêm. Giờ thì khu phố này mọc lên rất là nhiều quán bar, nhà hàng để du khách tiệc tùng mỗi tối, tương tự như phố đi bộ Bùi Viện ở Sài Gòn hay phố Tây Khao Sản ở Bangkok vậy. Tuy nhiên, do Lan Quế Phường chỉ là một con đường nhỏ nên nếu các bạn không có đi vào quán uống vài ly thì chỉ mất khoảng 10 đến 15 phút là đã khám phá hết khu vực này rồi. À, xém tí thì quên nhắc các bạn một điều là ở Hồng Kông thì họ xài ổ điện 3 chấu vuông á, nên các bạn cần có thêm một cái jack cắm chuyển đổi để thuận tiện sạc pin điện thoại hay là laptop nha. Sáng hôm sau mình quyết định đến một địa điểm khá là xa trung tâm nên cần nạp thêm tiền vào thẻ Octopus. Dùng thẻ này thuận tiện lắm luôn á các bạn ơi, vì có thể thanh toán được hầu hết các dịch vụ ở Hồng Kông như là đi bus nè, tàu điện nè, taxi, ăn uống hay thậm chí là cả shopping nữa. You want to buy the ticket? Yeah, yeah. Okay, you take the queue. Get the queue there. Cái này là cái quà tặng kèm khi mà mình mua vé vào trường đua ngựa với giá là 10 đô la Hồng Kông. Vậy là cái quạt cho mát mà. Cheer for Hồng Kông. Còn một chữ nữa, Go Racing. Go Racing. Yes, Go Racing. Ôi mát lắm. So cute.
Ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn tham quan Sa Tin, trường đua ngựa lớn nhất Hồng Kông với sức chứa lên tới 85.000 người. May mắn ngày mình đi cũng là lúc ở Hồng Kông đang có giải đua ngựa rất là lớn, nên hôm đó toàn là các ngựa chiến đến từ nhiều quốc gia khác nhau. Nếu muốn xem đua ngựa, các bạn có thể vào trang web của Hồng Kông Jockey Club để theo dõi lịch đua mỗi tuần cũng như là địa điểm tổ chức nha. Nếu lịch đua diễn ra vào ban ngày thì sẽ được tổ chức ở Sa Tin, hơi xa trung tâm một chút. Còn đua vào buổi tối thì sẽ là trường đua Happy Valley, có sức chứa nhỏ hơn nhưng vị trí cũng gần và thuận tiện hơn. Người Hồng Kông rất là thích xem đua ngựa nên đây được xem là một trong những hoạt động mà các bạn nên thử nếu có dịp du lịch ở đây. Các thông tin về những chú ngựa ở từng chặng đua thì đều được công khai rất là rõ ràng, bao gồm tỷ lệ cược, tỷ lệ thắng nè. Nhưng mà mình không có biết coi mấy cái này đâu nên là chọn đại em số 2 đang bị đánh đỏ highlight ở trên bảng với em số 9 vì thấy số đẹp thôi. Quầy cược ở tầng trệt thì sẽ có giá cược thấp nhất là 20 đồng. Còn ở tầng trên thì cược cao cấp hơn nên cái mức thấp nhất sẽ là 50 đồng. Mình chơi cho vui nên cược mức thấp nhất là 20 đồng dành cho hai em số 2 và số 9. Số 2 đầu tiên kìa hả? Chưa, số 8 ở dí theo kìa. Chỉ có cục luôn của số 2. Trời ơi, tại sao số 8 không cù lên số 9 lên luôn rồi kìa. Số 9 lên rồi. Số 8 ở cuối luôn mới ghê chứ. Rồi, số 1 về đó hả? Unbelievable. Vậy. Thôi thì thua keo này ta bày keo khác. Đua ngựa thật không thắng thì mình đi vào nhà mình đua tiếp vậy. Trò này chơi miễn phí và chơi bao nhiêu lần cũng được. Chỉ cần ném banh vô lỗ là ngựa sẽ được di chuyển. Không chỉ có người trẻ đâu, mấy cô chú lớn tuổi cũng chơi trò này hăng say lắm luôn á. Ngoài ra còn có trò đua ngựa thực tế ảo nữa cơ. Trông cũng vui á, nhưng mà có vẻ hơi bị tốn sức này nha. Này mà cái vô mấy cười. Sau một ngày dài ở trường đua thì đến xế chiều mình đi The Big Jam, tuyến đường sắt leo núi lâu đời và nổi tiếng nhất thế giới. Là trời. Vừa tới nơi mình đã bị sốc ngang vì có quá trời người đang đứng xếp hàng kẹt cứng như thế này. Sau khoảng 40 phút xếp hàng ở ngoài trời thì cuối cùng mình cũng được vô trong nhà để xếp hàng tiếp. Không hiểu sao mà đông dữ vậy luôn á. Hóa ra là ngày mình đi vừa là vào ngày cuối tuần này, lại đúng ngay dịp lễ ở Trung Quốc nữa, nên người dân đại lục họ qua Hồng Kông du lịch rất là đông. Xếp hàng cả tiếng đồng hồ cuối cùng cũng thấy được cái tàu điện sắp chở mình lên đỉnh núi rồi. Bạn nhân viên ở đây thấy mình cầm máy quay nên là đã tới nhắn nhủ mình là phải giữ đồ đạc cẩn thận. Trời ơi, nghe xong thấy quýu ghê luôn. Mình đã chuẩn bị tinh thần với cảnh bị xô đẩy rồi đây nè. Trời, đừng có đẩy nữa mọi người ơi, cứ từ từ mà vào. Sau một tiếng xếp hàng và một vài phút hoảng lạc chen chân thì cuối cùng mình cũng đã được yên vị trên ghế tàu điện rồi. Nếu đến những địa điểm tham quan nổi tiếng ở Hồng Kông thì mình khuyên các bạn nên né những ngày cuối tuần hay là những dịp nghỉ lễ ở Trung Quốc nha, để tránh gặp phải cảnh đông đúc như thế này. Sau khoảng 10 phút thì tàu điện cũng đưa mình tới The Big Tower, khu phức hợp mua sắm giải trí trên đỉnh núi Thái Bình. Vì mình đã mua vé vào đài quan sát Sky Terrace nên tiếp tục đi lên khu sân thượng để ngắm toàn cảnh cao nhất ở Hồng Kông với độ cao 428 m so với mực nước biển.
Cuối cùng thì mình cũng đã đến được nơi cần đến. Nhưng mà do đông người quá nên là cũng không còn chỗ nào đẹp để đứng nữa. Thôi thì chịu khó đứng trên bục cao hơn một chút để ngắm cảnh vậy. Còn đây là view nhìn từ phía sau của đài quan sát. Phía trước là những tòa nhà căn hộ siêu đất đỏ, có view cực kỳ đẹp ngay trên đỉnh núi Thái Bình. Còn ở đằng xa kia là tầm nhìn ra biển. Còn đây là khu phức hợp trung tâm thương mại, mua sắm, ăn uống giải trí của The Peak. Các bạn đứng Thái Bình xong 10 năm, điều khác biệt duy nhất đó là quá trời người. Ăn chơi no nê trên đỉnh núi rồi, bây giờ tìm đường về nhà cũng gian nan chẳng kém. Sau gần 1 tiếng xếp hàng thì mình cũng được lên tàu điện rồi các bạn ơi. Đông đúc và xếp hàng lâu quá khiến mình hơi đuối. Điểm đến tiếp theo trong lịch trình của mình là Miếu Huỳnh Đại Tiên. Miếu Huỳnh Đại Tiên là biểu tượng cho sự tín ngưỡng trong công việc làm ăn, cầu tài lộc và nhân duyên của người Hồng Kông. Nơi đây thờ cả 3 tôn giáo chính ở Trung Quốc là Phật giáo, Khổng giáo và Đạo giáo. Ở đây có một quầy để lấy ống tre xin xăm miễn phí. Sau khi lắc ra quẻ xăm thì mọi người ghi lại số được in trên quẻ, rồi scan mã QR code tại quầy để tra kết quả về vận mệnh tương lai của mình. Còn ai muốn xem bói thì mua một bài thơ ở đây rồi đi xuống tầng dưới sẽ có người xem bói cho bạn bằng tiếng Anh hoặc tiếng Trung theo nhu cầu. Đi vòng vòng tham quan Miếu Huỳnh Đại Tiên thì mình đã tìm được một nơi mà rất là nhiều nam thanh nữ tú trong phim TVB thường hay ghé tới. Các bạn có đoán ra đây là đâu không? Đây chính là tượng Nguyệt Lão. Theo truyền thuyết của người Trung Hoa, Nguyệt Lão là một vị thần nhân duyên. Ông là vị thần phụ trách mọi cuộc hôn nhân của nam nữ trên thế gian. Chỉ cần Nguyệt Lão gắn sợi dây đỏ vào chân của nam và nữ thì hai bên nhất định sẽ kết thành lương duyên. Để tham bái Nguyệt Lão, đầu tiên các bạn phải bấu tay tạo ra dấu ấn, nắm lấy sợi tơ đỏ được cung cấp miễn phí tại đây. Sau khi thực hiện động tác bắt ấn thì mình đến thẳng cái tượng của Kim Đồng hoặc là tượng Ngọc Nữ thuộc giới tính của người bạn đời mà mình đang muốn tìm kiếm. Sau đó đưa sợi tơ cao ngang mắt, đặt sợi tơ khẽ chạm vào chân Kim Đồng hoặc Ngọc Nữ, rồi buộc sợi tơ vào dải dây đỏ nằm ở phía bức tượng đó. Cuối cùng là khấn nguyện Nguyệt Lão để ông xe duyên cho mình một cuộc hôn nhân tốt đẹp. Bên trong khuôn viên Miếu Huỳnh Đại Tiên còn có rất là nhiều cảnh đẹp để mọi người đi dạo thưởng ngoạn hoặc là chụp hình. Đặc biệt, thứ mình thích nhất ở đây là các hình nhân chibi với rất là nhiều kiểu tạo dáng cực kỳ dễ thương luôn. Còn bây giờ, mời các bạn cùng xếp hàng với mình để đi cáp treo lên làng Ngong Ping. Mặc dù mình đã mua vé cáp treo từ sớm, có like riêng xếp hàng của Klook luôn, nhưng mà vẫn mất gần 1 tiếng đồng hồ chờ đợi mới tới lượt. Standard cabin round trip. Okay, thank you. Không biết sao mà vừa mới lên cáp treo cái là được một cái private luôn, không cần phải ngồi chung với người lạ. Cáp treo Ngong Ping 360 từng được CNN Travel đưa vào top 10 hệ thống cáp treo có trải nghiệm hàng đầu thế giới. Tại đây các bạn sẽ được chiêm ngưỡng rất là nhiều cảnh đẹp như là tượng Phật Thiên Tân bằng đồng trên đỉnh núi Ngong Ping, toàn cảnh sân bay quốc tế Hồng Kông ngay sát eo biển nè, hay cận cảnh chiếc cầu vượt biển dài nhất thế giới với tổng chiều dài 55 km kết nối Hồng Kông sang Macau và Chu Hải của Trung Quốc. Quanh làng Ngong Ping có rất là nhiều điểm tham quan thú vị. Mọi người nên tới đây từ sáng sớm, mang theo bản đồ để sắp xếp thời gian đi sao cho hợp lý nha. Đó hả? Già cả rồi tới chỉ thích theo. Ngay phía trước mình là tượng Đại Phật Thiên Tân, bức tượng Phật bằng đồng khổng lồ, cao 34 m, nặng 220 tấn trên đỉnh núi Ngong Ping.
Khuôn viên bên ngoài ngôi làng rất là rộng rãi, mát mẻ. Ui trời, họ còn thả trâu bò ở ngoài nữa kìa. Ủa tao đâu có biết gì đâu, tự nhiên đang quay cái nó bị vậy. Mấy em này rất là ngoan luôn, mỗi em cứ tập kết ở ô nhỏ xung quanh gốc cây để ăn cỏ vậy đó. Còn ai tới gần chụp hình cũng mặc kệ. Trên tay mỗi em đều có gắn một tấm thẻ màu vàng đánh số thứ tự để tiện quản lý. Sau khi tham quan làng Ngong Ping thì mình lên xe bus để tiếp tục đi làng chài Tayo gần đó. Làng Tayo rất là rộng và yên bình. Nếu chỉ dành một buổi để khám phá ở đây thì hơi phí. Do đó, nếu mà có thời gian, mình nghĩ các bạn nên dành khoảng một đêm ở làng chài để tận hưởng nhịp sống yên bình, chậm rãi giữa một Hồng Kông nhộn nhịp đông đúc. Ở đây còn có cả tuyến cano chở thẳng khách tham quan từ làng chài xuống Tung Chung nữa nè. Nếu không mua vé cáp treo chiều về ở Ngong Ping, mọi người có thể đi thử tuyến cano này để trải nghiệm cảnh đẹp hoàng hôn ở biển. Trong làng chài Tayo có một khu chợ rất là tấp nập. Đập vào mắt mình ngay cổng ra vào là cái chỗ bán cá viên to khổng lồ với giá 18 đô. Mình thấy cá viên ở đây ngon hơn và cũng không quá nồng mùi cà ri như cá viên ở khu trung tâm. Dễ ăn, không có bị nồng mùi cà ri quá. Đồ ăn và các quầy quà lưu niệm ở làng chài được bán với mức giá khá rẻ. Thấy quán này đông quá nên mình tò mò vào xem thử. Hóa ra là quán bán bánh trứng gà non waffle. Ở Hồng Kông, việc xếp hàng dài vào ăn đã là một văn hóa đặc trưng, nên mọi người đừng quá ngạc nhiên với cảnh tượng này nha. Bên trong khu chợ còn có một ngôi nhà trưng bày các hiện vật văn hóa và lịch sử của làng chài Tayo, mở cửa hoàn toàn miễn phí từ 12:30 đến 5 giờ chiều mỗi ngày, trừ các ngày thứ hai trong tuần. Đây là nơi để du khách có thể tìm hiểu thêm về cuộc sống của dân làng Tayo trong quá khứ, với rất nhiều các vật phẩm trưng bày là công cụ đánh bắt cá của ngư dân nè, nhu yếu phẩm hàng ngày của họ cũng như các vật dụng xây dựng cũ đã bị phá hủy. Do đã đặt vé cáp treo khứ hồi nên mình phải lên bus số 21 về lại làng Ngong Ping để kịp đi chuyến cáp treo cuối cùng trong ngày vào lúc 6 giờ tối. Dòng người xếp hàng để lên bus cũng rất là đông. Một điểm đến thú vị khác mình muốn giới thiệu tới các bạn là bảo tàng lịch sử Hồng Kông ngay trong khu Tim Sa Chủy. Bảo tàng này mở cửa từ 10 giờ sáng đến 6 hoặc 7 giờ tối, trừ các ngày thứ ba trong tuần, và hoàn toàn miễn phí vé tham quan. Nếu các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về lịch sử và văn hóa lâu đời của người Hồng Kông thì đừng bỏ qua địa điểm này nha. Ở phần tiếp theo, mình sẽ giới thiệu đến các bạn những món ăn nhất định phải thử khi đến Hồng Kông. Còn giờ thì xin chào tạm biệt mọi người.